了伤院的战术吗？ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 110, tưởng chừng như La Phong cùng đồng đội đã an toàn, thì từ trên cao, một con chim đã xuất hiện mang theo lôi điện đánh xuống khiến Lôi Thần trọng thương. Tiếp theo, con chim kia lại tiếp tục lao về phía La Phong. Nhất thời, từ trên trời cao, mang theo tiếng thét dài, lôi điện trong người con chim kia đã liền đánh thẳng về phía La Phong cùng đồng đội. Ngay lập tức, La Phong cùng mọi người đã bị vụ chấn động đó đập bay ra xa, thân thể theo đó cũng bị lôi điện gây tổn hại. Thế nhưng, La Phong cũng rất nhanh bình tĩnh lại. Ngay lập tức, thân hình bay lên tiến về phía trước, anh ấy liền nói mọi người động thủ. Nghe hiệu lệnh, mọi người cũng đồng thời lao lên, hướng về con quái thú vây công. Lúc này đây, mọi người đã vận dụng hết toàn bộ lực lượng trong cơ thể mình cùng con quái thú vây công, cuộc chiến giờ đây là hết sức quyết liệt. Giữa không trung, bóng người bay loạn xạ, vũ khí trong tay mọi người liên tục phóng ra, hướng về con quái thú kia công kích. Thế nhưng, con quái thú kia mang theo lôi điện liên tục đánh xuống làm La Phong cùng đồng đội phải vô cùng chật vật. Có thể nói, thực lực của con quái thú này, cho dù là hành tinh bậc 9 như Thiết Nam Hà, cũng không thể chống đỡ nổi. Bởi vậy, kế hoạch của La Phong cùng mọi người chỉ có thể là tẩu thoát mà thôi. Tuy nhiên, con chim kia công kích rất gắt gao. Ở bên ngoài, sau khi được báo lại thông tin, trong phòng quan sát, cái tên tộc trưởng Lạc Lam Sơn cùng một người bí ẩn đã xuất hiện. Dường như, đám người này đang để mắt tới La Phong cùng đồng đội. Có vẻ như bọn họ muốn trừ khử La Phong ngay tại nơi này. Bởi thế ngay lập tức, một kế hoạch đã liền được bọn họ vạch ra. Tuy nhiên, bọn họ cũng phải tính toán rất kỹ càng. Và không chỉ có hai người, bên ngoài, người nhận trách nhiệm đào tạo La Phong và Hồng và Lôi Thần cũng đang xem xét mọi người chiến đấu. Thế nhưng, sau khi chứng kiến La Phong lấy mạng đám người của Bách Hổ Lâu, anh ấy lại có chút lo lắng. Nhất thời, một câu hỏi liền đưa ra cho La Phong cùng đồng đội, đó là mọi người sẽ dùng cách nào để thoát ra khỏi sự nguy hiểm. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên màn hình, La Phong cùng đồng đội lúc này vẫn đang chiến đấu với con quái thú vô cùng quyết liệt. Sau một hồi giằng co, La Phong cùng đồng đội quyết định sẽ liều mạng với con quái thú kia. Gầm lên một tiếng mạnh mẽ, La Phong cầm Toản Sơn Chùy phóng thẳng về phía con quái thú kia. Cứ thế, khi Toản Sơn Chùy đánh trúng, con quái thú liền rơi xuống phía dưới. Khi hai người bắn xuống mặt đất, một vụ nổ kinh người cũng liền bạo phát, làm mặt đất rung động kịch liệt, lôi điện không ngừng lan ra. Thế nhưng, như thế vẫn là chưa đủ. Với sức của La Phong cùng Hồng và Thiết Nam Hà, ba người họ vẫn chưa thể hạ gục được quái thú. Cuối cùng, khi Ngao Quốc quay trở lại, dùng tinh thần niệm đánh thẳng vào đại não, khiến con quái thú kia hoảng sợ liền bỏ chạy. Như thế, tất cả mọi người mới an toàn. Ngay lập tức, mọi người liền đi tới một nơi để ẩn nấp, chờ đợi Lôi Thần dưỡng thương. Trong quá trình đó, mọi người cũng liền tiến nhập trạng thái tu luyện, hồi phục lại cơ thể sau trận chiến lúc trước. Không lâu sau, khi bình minh ló dạng, 5 người lại tiếp tục tiến về phía trước. Lần này, tình huống sẽ ngày càng nguy hiểm hơn. Nhìn mọi người, La Phong nói, mọi người phải luôn luôn cảnh giác, tốc độ mãnh thú rất nhanh, một khi thấy chúng xuất hiện, ta sẽ báo cho mọi người. Từ chỗ chúng ta tới Phong Lôi Hạp Cốc chỉ còn lại 8.000 km, lộ trình tiếp theo ngàn vạn lần không được xảy ra sai sót. Không lâu sau, bóng dáng 5 người đã xuất hiện ở tại một địa phương khác, sơn mạch xa xa như bị những bông tuyết bao phủ, một khoảng hôn thiên ám địa. Nhìn mọi người, La Phong nói, đại ca, nhị ca, phía trước theo như bản đồ thượng miêu tả chính là Phong Lôi Hạp Cốc rồi. Nghe vậy, mọi người gật đầu. Sau đó, 5 người không phi hành nữa mà đi bộ về phía trước. Theo mọi người cảm nhận, nơi đây có vẻ như vô cùng nguy hiểm. Bởi thế, không có con mệnh thú nào xuất hiện ở nơi đây. Thế nhưng, gió ở nơi đây vô cùng mạnh, thổi quét qua các sườn núi tựa như một cơn bão. Thế, mọi người nói, gió trong Phong Lôi Hạp Cốc càng vào trung ương thì càng lớn, cuồng phong bao trùm ở vùng đáy sâu nguy hiểm nhất, nhưng nơi đó lại có phong giác thạch nhiều nhất. Mọi người nói xem, bây giờ chúng ta nên đi tìm phong giác thạch như thế nào đây? Nghe vậy, mọi người cũng liền suy nghĩ. Thế nhưng, một thanh âm bất chợt vang lên nói, La Phong, ở gần đây có tổng cộng 1092 nhân loại. Đây là bản đồ, trên bản đồ có vẽ một vị trí rất tốt, tiểu đội các ngươi ẩn giấu ở đó là tốt nhất. Nghe ba thấp nói, La Phong gật đầu. Cứ thế, đoàn người liền tới chỗ ẩn náu, sau đó không lâu họ cũng tìm được phong giác thạch. Thế nhưng, bất ngờ mọi người cũng nhìn thấy, phía xa có hai tổ đội đang giao chiến. Ngay lập tức, mọi người liền quan sát và tính toán cho mình. Đến đây thì hết tập 111 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.